Tớ mua một thùng chè di trong nhóm khu dân cư. Thế mà một người lập tức nhảy vào cằn nhằn. Tớ ghét nhất mấy người kiểu như cậu. Chỉ biết tiêu tiền của người khác. Sống cứ phải sang chảnh. Chẳng ai chịu làm việc đàng hoàng. Lại còn xúi vợ tớ học theo nữa. Phen này thì hay rồi. Vợ tớ trước giờ chẳng bao giờ ăn trái cây. Giờ bị cậu dụ dỗ. Không ăn là không chịu nổi. Nếu cậu không chịu tiền mua trái cây nhà tớ, tớ gặp cậu lần nào là cậu biết tay lần đó. Tớ nghe xong bật cười luôn. Tớ tiêu tiền của tớ mà cũng bị mắng sao nổi. Ai cũng là người mà. Nhưng anh ta cứ thích làm khó tớ. Tớ cũng chẳng nhịn nổi nữa. Mình nhắn tin là chủ nhà 608. Rất cạnh nhà tớ luôn. Nhưng tớ chỉ nhớ 608 có một cô bầu nhỏ nhắn. Cô ấy tên là Vương Cầm. Có lần cô ấy quên chìa khóa, không vào nhà được. Tớ thấy thương quá, nên mời cô ấy qua nhà tớ chơi. Nhìn trái cây trên bàn tớ, ánh mắt cô ấy sáng lên chút xíu. Thế là tớ vui vẻ mời cô ấy ăn. Cô ấy ăn ngấu nghiến luôn. Như thể lâu lắm chưa được no. Sau lần đó, cô ấy hay ghé nhà tớ lắm. Chỉ để ăn đồ ăn vặt với trái cây thôi. Nhưng lâu dần, tớ bắt đầu thấy lạ lạ. Lúc đó tớ mới biết, nhà cô ấy chẳng bao giờ mua trái cây, thì cũng hiếm khi ăn. Mà bà bầu thì cần đủ chất lắm. Không là em bé sẽ không khỏe mạnh. Vương Cầm lại bảo tớ, chồng tớ nói rồi. Trái cây toàn mấy người tiêu hoang mua. Phụ nữ phải tiết kiệm chút. Không được làm phiền chồng. Tớ nghe mà ngớ người. Thế sao cậu còn qua nhà tớ ăn? Cô ấy đỏ mặt, lẩm bẩm, lại chẳng phải tiền cậu mua. Tớ tưởng mình nghe nhầm, nên chẳng để ý. Giờ nghĩ lại, cô ấy chắc kể lại với chồng, nên mới có chuyện hôm nay. Nghĩ vậy, tớ bắt đầu đáp trả. Cậu là người lúc vợ mang bầu, chẳng chịu mua trái cây cho vợ hả? Túi tiền thì bé tí, mà tính tình thì to đùng. Bảo tớ ỷ lại người khác. Cậu tự nhìn lại mình xem có keo kiệt không nhé. Chủ nhà 608 nghe xong tức lắm. Ít ra tiền tớ kiếm là đàng hoàng. Mấy người thì chỉ biết sợ dẫm. Tự nhiên có tiền tiêu xài. Lời này là mấy chị em khác bực mình. Không biết nói thì im đi nhé. Đàn ông kiếm tiền còn nhanh hơn. Chỉ là cậu chẳng có khả năng đó. Người trên lầu nói đúng. Cậu mà kiếm được tiền kiểu đó, chắc chạy nhanh hơn ai hết. Hợp lý gì mà chỉ đàn ông mới có tiền. Thế sao cậu không mua trái cây cho vợ? Chủ nhà 608 bị nói trúng tin đen. Xem ra mấy người đều ý lại hết nhỉ. Coi đàn ông như cây rút tiền, chỉ muốn tiêu tiền của người khác. Tớ nghe mà buồn cười. Đừng tự đánh giá cao mình quá. Cây rút tiền không có tiền lẻ đâu. 608 bị chọc tức luôn. Bắt đầu nhắn tin sùm trong nhóm. Quản lý thấy âm ĩ quá, vội nhảy vào dàn xếp ngay. Sau khi tớ tan làm, Vương Cầm đứng chờ trước cửa nhà tớ. Cậu làm gì vậy? Tớ thấy hôm nay cậu mua chê gì trong nhóm. Cho tớ vào nếm thử nhé. Tớ ngớ người luôn. Cô ấy thấy tớ mua chê gì thì chắc cũng thấy chồng cô ấy nói khó nghe với tớ. Tớ hơi thất vọng chút. Tớ mua chê gì thì liên quan gì cậu? Cô ấy đổi giọng ngay. Thật ra không phải tớ muốn ăn, mà là bé con trong bụng thèm. Tớ không thể để bé buồn chứ. Mà cậu mua nhiều thế này, chắc ăn không hết đâu. Tớ giúp cậu nhé. Tớ từ chối liền. Không cần đâu, tớ ăn hết được. Nói xong tớ ôm chê di vào nhà luôn. Chẳng để ý gì thêm. Đến hôm sau, lúc tớ đi làm, lại thấy Vương Cầm đứng trước cửa nhà tớ. Nhà cậu có gì ăn không? Tớ đói quá đi. Vương Cầm không tin tớ. Không thể nào, tớ thấy trên bàn cậu có mà. Cậu không muốn cho tớ ăn đúng không? Tớ gật đầu luôn. Cậu đoán đúng rồi đấy. Cô ấy trông bực lắm. Thế bé con trong bụng tớ thì sao đây? Sẽ không khỏe mạnh mất. Không khỏe thì tớ liên quan gì đâu. Đi hỏi chồng cậu ấy. Như tớ thì... Vương Cầm nghe xong trông tủi thân lắm. Cậu đừng ích kỷ vậy chứ. Nhà tớ không có trái cây nên tớ mới qua. Tớ đâu biết kiếm tiền như cậu. Tớ chỉ là người sống giản dị thôi. Sao cậu làm khó tớ thế? Tớ nghe mà buồn cười. Tớ biết kiếm tiền à? Cậu nên nghe lời chồng cậu đi. Đừng tiêu hoang nữa. Cũng đừng ăn trái cây luôn. Nói xong tớ quay vào thang máy. Cô ấy chắc biết tớ không ưa, nên dạo này không qua tìm tớ nữa. Nhưng đồ ăn ngoài tớ gọi đôi khi bị thiếu. Ban đầu tớ cũng chẳng để ý. Có lần tớ gọi bánh ngọt, vừa giao tớ đã biến mất. Tớ nghi ngờ nhìn sang nhà 608 để kiểm tra. Tớ gọi thêm một phần trái cây trộn. Tớ bảo anh giao hàng đặt trước cửa.
Còn tớ thì đứng sau cửa nghe ngóng. Chừng 2 phút sau, quả nhiên nghe tiếng cửa 608 mở. Tớ vội mở cửa ra ngay. Đụng mặt Vương Cầm, mắt to nhìn mắt nhỏ. Cô ấy trông hơi lúng túng, tớ thấy cậu để ngoài cửa. Nghĩ cậu không cần nữa, tớ cười nhạt một cái. Anh Giao Hằng chắc còn trong thang máy. Cậu canh thời gian chuẩn thế sao nổi? Cậu nghĩ tớ tin cậu à? Mà này, cậu lau kem ở miệng đi rồi nói tiếp nhé. Vương Cầm giật mình lau miệng. Lau được nửa chừng mới biết tớ treo. Cậu nói phải có bằng chứng chứ. Hành lang là chỗ chung. Đồ để ngoài cửa là không ai sở hữu. Mà trên đó cũng đâu ghi tên cậu. Sao cậu bảo là của cậu được? Tớ nhìn túi đồ, hóa đơn biến mất. Nhưng may là tớ có chiêu. Tớ nhờ cửa hàng in thêm một hóa đơn, để trong túi đồ luôn. Khi tớ lấy ra trước mặt Vương Cầm, cô ấy ngớ người luôn. Cậu cũng sắp làm mẹ rồi đấy. Không biết tích chút phúc cho con sao? Tớ nói rõ ở đây nhé. Cậu còn lấy đồ ăn của tớ. Hậu của tự chịu. Cô ấy giật mình. Ý cậu là sao? Cậu bỏ gì vào đồ ăn à? Đồ ăn tớ gọi mà. Tớ bỏ gì vào thì liên quan gì cậu? Vương Cầm im lặng một lúc, rồi bực tức hét lên. Cậu giỏi lắm sao nổi. Chồng tớ nói rồi, người như cậu chỉ để người ta đùa vui thôi. Còn người biết nghĩ như tớ mới là đáng quý. Tớ lại bật cười lần nữa. Thế sao chồng cậu còn để cậu ra lấy đồ của tớ? Hay là chồng cậu tiêu tiền cho người khác rồi, nên chẳng còn tiền cho cậu? Vương Cầm hoảng lên. Cậu đừng nói xấu chồng tớ. Chẳng lẽ tớ đoán trúng? Thế thì chồng cậu tệ thật đấy. Nhưng tớ lười xen vào lắm. Tớ vẫy tay, các cậu tự giải quyết nhé. Nhưng còn chọc tớ nữa, coi chừng gặp rắc rối đấy. Nói xong tớ quay về nhà, để Vương Cầm đứng đó tức tối một mình. Hôm nay ta làm về, chị ở phòng 605 nhắn tin riêng cho tớ. Có một người trông hung dữ lắm. Con dao đứng chờ trước cửa nhà cậu. Bên cạnh còn có một cô bầu khóc lóc. Chị ấy còn gửi tớ một tấm ảnh, là Vương Cầm với chồng cô ấy. Tớ gọi cảnh sát ngay lập tức, rồi cùng cảnh sát về nhà. Tớ bảo với cảnh sát, chính họ cầm dao đứng trước cửa nhà cháu. Anh chàng kia vội kêu oan, các chú cảnh sát ơi, cô này bắt nạt vợ cháu. Cháu mới qua tìm cô ấy. Tớ bắt nạt vợ cậu lúc nào chứ? Cậu không cho vợ tớ đồ ăn, còn dọa cô ấy nữa. Thế không phải bắt nạt sao? Mà vợ tớ trước giờ chẳng ăn trái cây. Tại cậu làm vợ tớ hư luôn. Cậu phải chịu trách nhiệm đi. Tớ bật cười. Cậu muốn tớ chịu trách nhiệm kiểu gì? Từ hôm nay trở đi, cậu phải lo hết tiền trái cây nhà tớ. Tớ ngớ người luôn. Mấy người kiểu này khỏi bệnh cũng ngẩn ngơ. Lời tớ nói làm cậu ta bực mình, tức đến mức định lao tới, nhưng quên mất cảnh sát đang đứng đó. Cảnh sát giữ cậu ta lại ngay. Vương Cầm thấy vậy cũng hoảng, la lối om sòm với cảnh sát, bảo cảnh sát thả chồng cô ấy ra. Nhưng cảnh sát sợ có chuyện, đưa cả hai về đồn luôn. Sau khi họ đi rồi, chị 605 mở cửa ra. May quá, cậu báo cảnh sát rồi, không thì chẳng biết chuyện gì xảy ra. Nói xong chị ấy lo lắng nhìn tớ. Chủ nhà 608 tên là Tôn Cường. Bình thường nhỏ nhen lắm. Lần này cậu đưa họ vào đồn, không biết sau này họ sẽ gây khó dễ gì. Tớ bảo chị ấy yên tâm, dù sao tớ cũng không dễ đối phó đâu. Cặp đôi Tôn Cường chẳng làm gì quá đáng nên chẳng mấy chốc được thả ra. Bạn thân tớ, Liễu Như Yên, nghe tớ kể chuyện này, cô ấy lo lắm, nên dọn qua ở với tớ luôn. Cô ấy từ nhỏ học võ với bố, sức mạnh siêu đỉnh luôn. Tớ cũng yên tâm hơn nhiều. Mấy ngày nay Vương Cầm thấy tớ, mắt đầy vẻ bực bội. Nhưng khi thấy Liễu Như Yên bẻ đôi 2 viên gạch, cô ấy hoảng hốt ôm bụng bỏ đi. Lúc này tớ tưởng cuộc sống mình sẽ bình thường lại, nhưng Tôn Cường lại bày trò nữa. Ban đầu là tớ nhận được nhiều cuộc gọi lạ, sau đó là hàng tá tin nhắn quấy rối. Nội dung thì khó mà nói ra. Đỉnh điểm nhất là một đồng nghiệp tớ không quen cứ bám theo tớ. Hôm nay trên đường tan làm, tớ chịu hết nổi luôn. Triệu Minh Phi, tớ nhớ nhà cậu với tớ không cùng đường mà. Triệu Minh Phi cười hề hề. Diêu Diêu, hôm nay cậu cứ nhìn tớ mãi, chẳng lẽ không muốn về cùng tớ sao? Tớ suýt nữa buồn nôn luôn. Đừng gọi tớ là Diêu Diêu, nghe mà nổi da gà. Ai muốn về cùng cậu chứ?
Nhưng Triệu Minh Phi cứ tiến tới gần. Nói không là có đấy. Diêu Diêu, cậu ngại gì chứ? Tớ tức quá, giơ chân đẩy cậu ta ra. Cậu ta đau điếng, hét lên, cậu giả vờ cái gì chứ? Đừng tưởng tớ không thấy thông báo của cậu. Tớ ngớ người luôn. Thông báo gì cơ? Triệu Minh Phi lôi ra một tờ giấy nhàu nhĩ. Trên đó có cả ảnh của tớ.